Quân Giải phóng xin chào quý vị và các bạn. Đầu tháng 2 năm 1971, trên đất Lào, chiến dịch Lam Sơn 719 bước vào giai đoạn căng thẳng nhất. Dưới mặt đất, quân lực Việt Nam Cộng Hòa và lực lượng giải phóng giằng co từng cao điểm, từng trục tiếp vận. Thiệt hại của cả hai phía đều không nhỏ, con số lên tới hàng nghìn binh sĩ chỉ trong thời gian ngắn. Trong bối cảnh đó, Bộ Chỉ huy Hoa Kỳ bắt đầu lo lắng. Nếu để các tuyến chi viện từ miền Bắc tiếp tục đổ sang Lào, Lam Sơn 719 sẽ rất khó giữ thế chủ động. Và khi không bẻ được xương sống đối phương trên bộ, họ nghĩ tới một cách quen thuộc hơn, tạo áp lực từ biển. Cuối tháng 1, đầu tháng 2 năm 1971, lực lượng lớn Hải quân Mỹ xuất hiện ngoài khơi miền Trung. Từ tàu sân bay, khu trục hạm đến tuần dương hạm, đội hình dàn trải theo thế sẵn sàng tác chiến. Một số tín hiệu cho thấy khả năng đổ bộ đường biển đang được đặt lên bàn. Khoảng cách từ khu vực nghi vấn tới Vinh không xa. Vấn đề đặt ra là nếu phải đối phó cùng lúc chiến trường Lào và một hướng tiến công từ biển, liệu miền Bắc có đủ lực xoay trở? Nhưng đúng lúc đó, tin tình báo quan trọng gửi về, đây không phải một cuộc đổ bộ thật sự. Lý do, Quốc hội Hoa Kỳ chưa cho phép mở rộng chiến tranh bộ binh ra ngoài lãnh thổ Việt Nam Cộng Hòa. Nói cách khác, đây là một đòn nghi binh. Hiểu rõ điều đó, thay vì dàn bộ binh ra bờ biển, các đơn vị pháo binh và tên lửa phòng thủ ven bờ được triển khai, đủ để răn đe. Khi nhận ra đối phương không hoảng loạn, kế hoạch nghi binh mất tác dụng, huấn luyện viên Creighton Abrams đổi cách chơi, chuyển sang đá cầu mây. Từ ngoài khơi, các chiến hạm pháo kích khu vực vĩ tuyến 17 và vùng lân cận, vừa giữ khoảng cách an toàn, vừa gây sức ép tâm lý. Nhưng câu hỏi đặt ra, những loạt pháo từ biển có đủ cứu vãn Lam Sơn 719 trên đất Lào hay không? Chỉ trong vài ngày, biển miền Trung biến thành thao trường pháo hạm. Hải quân Hoa Kỳ liên tục nã vào bờ hàng trăm quả đạn, trong đó có hơn 60 quả pháo hạng nặng cỡ 406mm, loại đạn sinh ra để đấu thiết giáp hạm, chứ không phải trút giận lên rừng núi ven biển Việt Nam. Những khu vực bị nghi là nơi đóng quân, tập kết của Quân đội Nhân dân Việt Nam hứng chịu sức công phá lớn, gây tổn thất đáng kể cho phía Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Để hình dung sức mạnh pháo hạm Mỹ, hãy so với pháo binh mặt đất. Khi đó, pháo tự hành M110 cỡ 203mm là một trong những vũ khí lớn nhất của lục quân Hoa Kỳ. Phía quân giải phóng, pháo D-20 cỡ 152mm được xem là xương sống pháo binh. Nhưng tất cả trở nên nhỏ bé nếu đặt cạnh pháo 406mm trên thiết giáp hạm và tuần dương hạm Mỹ, mỗi viên đạn nặng gần 1 tấn, rơi xuống đâu thì nơi đó coi như hết chuyện để bàn. Tuy vậy, ưu thế hỏa lực không đồng nghĩa với việc người Mỹ muốn làm gì cũng được. Đối mặt pháo kích từ biển, Quân đội Nhân dân Việt Nam buộc phải đáp trả theo cách không cân xứng nhưng đầy sáng tạo. Các đơn vị phòng không, tên lửa triển khai tổ hợp C-75, SAM-2, loại tên lửa Liên Xô viện trợ. Sinh ra để bắn máy bay ném bom chiến lược, nhưng trong hoàn cảnh ngặt nghèo, những mục tiêu bay được thay bằng các khối thép nổi trên mặt biển. Tên lửa V-750 của tổ hợp C-75 có tầm bắn khoảng 30 km, mang đầu đạn gần 190 kg. Khi phóng, nó vọt lên cao rồi bổ nhào xuống mục tiêu theo quỹ đạo gần thẳng đứng, kiểu tấn công khiến ngay cả tàu chiến cũng khó né tránh. Dĩ nhiên, dùng tên lửa phòng không đánh tàu chiến chỉ là giải pháp bất đắc dĩ, nhưng cũng đủ khiến pháo hạm Mỹ phải dè chừng. Ngày 15 tháng 2 năm 1971, tại vùng biển ngoài khơi Quảng Trị, Quảng Bình, một số chiến hạm cỡ lớn của Hải quân Hoa Kỳ bị trúng đạn, chịu hư hại đáng kể trong các đợt đối đầu với lực lượng tên lửa của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Hạm đội Mỹ buộc phải rút xa bờ, vượt ngoài tầm bắn hiệu quả để sửa chữa và củng cố đội hình trong nhiều ngày sau đó. Cuộc đấu pháo ven biển vì thế tạm khép lại. Binh đoàn 70 của quân giải phóng nhanh chóng nhận ra rằng nguy cơ đổ bộ của thủy quân lục chiến Hoa Kỳ đã được loại trừ. Mệnh lệnh rất rõ ràng, dốc toàn lực cho chiến trường Đường 9, Nam Lào. 3 sư đoàn chủ lực 304, 308 và 320 được lệnh tăng tốc hành quân, liên tục đổ quân vào khu vực chiến sự. Đặc biệt, sư đoàn 2, đơn vị chủ lực của quân khu 5, do Đại tá Nguyễn Trân chỉ huy, nhanh chóng từ hướng Nam cơ động lên khu vực Sepol, chuẩn bị cho cuộc đối đầu với lực lượng cơ giới của quân lực Việt Nam Cộng Hòa, vốn trông cậy nhiều vào xe tăng, thiết giáp và không quân yểm trợ. Viện binh từ các hướng lân cận liên tục được bổ sung. Đến đầu tháng 3 năm 1971, tổng quân số quân giải phóng quanh khu vực Sepol lên tới khoảng 36.000 người, vượt trội so với lực lượng Việt Nam Cộng Hòa cùng khu vực. Trong khi đó, quân đội Sài Gòn bị dàn mỏng trên nhiều hướng, vừa giữ các cứ điểm dọc đường 9, vừa bảo vệ tuyến tiếp tế, vừa đối phó với các mũi đánh vu hồi. Quay lại trung tuần tháng 2 năm 1971, Bộ Tư lệnh Chiến dịch Đường 9, Nam Lào chính thức chỉ thị các đơn vị thuộc binh đoàn 70 chuyển sang tiến công trên hướng chủ yếu,
theo phương án 3 bước được tính toán kỹ. Bước 1. Vô hiệu hóa ưu thế không quân đối phương. Trên lý thuyết, B-52 vẫn là át chủ bài của Hoa Kỳ, nhưng trên thực tế chỉ hiệu quả khi mục tiêu lộ diện. Vì vậy, bộ binh quân giải phóng được lệnh áp sát tối đa các cứ điểm của Việt Nam Cộng Hòa, đẩy liên quân vào thế tiến thoái lưỡng nan, ném bom thì sợ trúng quân mình, không ném thì mất ưu thế hỏa lực. Song song, các trận địa pháo được ngụy trang kỹ lưỡng, kỹ năng đã trở thành đặc sản từ thời kháng chiến chống Pháp, khiến việc trinh sát, phát hiện mục tiêu của không quân Mỹ gặp nhiều khó khăn. Pháo phòng không cũng được triển khai nhằm cô lập các căn cứ hỏa lực phía Bắc, cắt giảm khả năng yểm trợ đường không cho lực lượng Việt Nam Cộng Hòa. Bước thứ 2, quân giải phóng áp dụng chiến thuật hỏa khí phân tán, hỏa lực tập trung, cách đánh từng phát huy hiệu quả tại Điện Biên Phủ năm 1954 của tướng Giáp. Các trận địa pháo được bố trí phân tán để giảm nguy cơ bị phản pháo, nhưng khi cần, từ những vị trí rải rác ấy, hàng loạt khẩu pháo có thể đồng loạt nã đạn vào các điểm cao cố định của đối phương. Các vị trí vòng ngoài sẽ pháo kích liên tục ngày đêm bằng pháo mặt đất, súng cối và tên lửa, trong đó có pháo hạng nặng cỡ 122mm và 130mm do Liên Xô viện trợ. Trong khi đó, các khẩu pháo hạng nặng của Mỹ vẫn nằm bên kia biên giới. Sức mạnh thì khỏi bàn, nhưng độ chính xác lại là vấn đề khác. Khi các đơn vị Việt Nam Cộng Hòa dần tiến sâu về phía Tây, tầm bắn xa, đồng nghĩa với việc pháo hạm và pháo chiến lược khó yểm trợ chính xác như trên lý thuyết. Và đó cũng là lúc bước thứ 3 trong kế hoạch của quân giải phóng được triển khai. Những đợt xung phong liên tiếp của bộ binh bắt đầu được tung ra, đi đầu là tăng, thiết giáp, phía sau là hỏa lực pháo binh tuyến 2 yểm trợ. Không phải một cú đánh liều, mà là chuỗi đòn dồn dập, từng lớp, nhằm bẻ gãy sức kháng cự và khống chế các cứ điểm then chốt trên trục đường 9. Tháng 2 năm 1971, tại hướng Bắc đường 9, quân giải phóng bắt đầu siết chặt vòng vây quanh cứ điểm Ranger South. Chưa đầy một ngày sau, đến chiều 19 tháng 2, vòng vây tiếp tục mở rộng, dồn quân áp sát Ranger North. Lực lượng tiến công chủ yếu là Trung đoàn 102 thủ đô thuộc Sư đoàn 308, quân số khoảng 2.000 người, do Trung đoàn trưởng Hoàng Ngọc Tý và Chính ủy Nguyễn Hữu Ích trực tiếp chỉ huy, được tăng cường xe tăng PT-76 và T-54 làm mũi đột phá. Sư đoàn 308 khi đó do Đại tá Nguyễn Hữu An chỉ huy, người dày dạn kinh nghiệm từ thời kháng chiến chống Pháp. Ranger North là cao điểm khoảng 500m, giữ vị trí then chốt trong hệ thống phòng ngự phía Bắc. Cứ điểm này do lực lượng Việt Nam Cộng Hòa trấn giữ, nòng cốt là tiểu đoàn 39 thuộc Liên đoàn 21 biệt động quân, tổng quân số xấp xỉ 1.000 người, được yểm trợ bởi B-52 và pháo binh hạng nặng. Cuộc chiến tại đây diễn ra cực kỳ quyết liệt. Suốt hơn một ngày đêm, lực lượng phòng thủ chống trả dữ dội trước các đợt tiến công liên tục của quân giải phóng. Tuy nhiên, đến chiều 20 tháng 2 năm 1971, trước những đợt xung phong dồn dập như sóng tràn, phía Việt Nam Cộng Hòa bắt đầu chịu tổn thất nặng. Dù vậy, tiểu đoàn 39 biệt động quân lúc này vẫn chưa hoàn toàn bị đánh bật. Họ còn công sự, còn hỏa lực và tinh thần binh sĩ chưa sụp đổ. Điều đáng nói là sự dao động lại bắt đầu xuất hiện ở cấp chỉ huy. Trong một quyết định gây nhiều tranh cãi sau này, chỉ huy cứ điểm bất ngờ ra lệnh bỏ Ranger North, tổ chức rút về Ranger South cách đó vài km. Chính quyết định này đã biến một cuộc rút quân chiến thuật thành cuộc tháo chạy trong lửa đạn. Trên các triền núi và dọc tuyến hành quân về Ranger South, quân lực Việt Nam Cộng Hòa liên tục rơi vào các ổ phục kích đã dang sẵn. Kết quả, gần 400 binh sĩ bị loại khỏi vòng chiến ngay trên đường rút. Riêng tiểu đoàn 39 biệt động quân mất thêm khoảng 200 người, chỉ còn 109 binh sĩ lết được về tới Ranger South. Không quân Mỹ lập tức vào cuộc, 10 máy bay được tung vào khu vực, trong đó có 6 chiếc không bao giờ quay lại. Lúc này, Ranger South đã bị bao vây gần 6 ngày. Cứ điểm còn khoảng 400 quân Việt Nam Cộng Hòa, hỏa lực mạnh, công sự tương đối tốt và vừa tăng cường thêm hơn 100 binh sĩ sống sót từ Ranger North. Đêm 21 tháng 2 năm 1971, pháo binh quân giải phóng bắt đầu nã xuống Ranger South dồn dập. Sau pháo là bộ binh, sau bộ binh là các đợt xung phong nối tiếp, hết lớp này đến lớp khác. Phía Việt Nam Cộng Hòa chống trả quyết liệt, nhiều mũi tiến công bị đánh bật khỏi sườn cao điểm. Trận đánh kéo dài suốt 2 ngày đêm, giằng co từng mét đất, rơi vào thế không bên nào chiếm ưu thế rõ rệt. Và đúng lúc thế trận còn giằng co, một mệnh lệnh bất ngờ được ban ra từ Sở Chỉ huy Chiến dịch phía Việt Nam Cộng Hòa. Trung tướng Hoàng Xuân Lãm quyết định rút quân khỏi Ranger South, tập trung lực lượng về cứ điểm 30, cách đó khoảng 5 km về phía đông nam. Ở phía nam đường 9, tại cứ điểm Hotel 2, Việt Nam Cộng Hòa bố trí tiểu đoàn 3, trung đoàn 3 bộ binh, hơn 800 quân cùng một trận địa pháo 155 ly. Đây được coi là điểm tựa then chốt cuối cùng của tuyến phòng ngự.
Nhưng chỉ 2 ngày sau, ngày 23 tháng 2 năm 1971, một trận đánh dữ dội nổ ra, mở sang chương tiếp theo đầy máu lửa của chiến dịch. Ngay từ rạng sáng, pháo binh quân giải phóng dội xuống Hotel 2 liên tục nhiều giờ để cắt đứt hoàn toàn các phi vụ tiếp tế và tải thương đường không. Trực thăng vừa ló khỏi tán rừng đã buộc phải quay đầu. Pháo 155 ly của phía Việt Nam Cộng Hòa phản pháo dữ dội nhưng hiệu quả thấp, bởi trận địa pháo quân giải phóng được bố trí sâu trong hang đá, rừng rậm và sườn núi, bắn đã khó, tìm còn khó hơn. Sau loạt pháo kéo dài, Trung đoàn 812 thuộc Sư đoàn 324 quân giải phóng, hơn 1.500 quân, bao vây nhiều hướng và tổ chức tiến công lên cao điểm. Phía phòng thủ là Tiểu đoàn 3, Trung đoàn 3 Bộ binh Việt Nam Cộng Hòa. Cuộc giao chiến diễn ra ác liệt, các đợt xung phong bị chặn rồi lại nối tiếp, từng mét đất được đổi bằng máu. Suốt hơn 30 giờ, hai bên giằng co không nghỉ, nhưng trước sức ép ngày càng lớn và nhịp tiến công dồn dập, tuyến phòng ngự của Tiểu đoàn 3 dần bị bào mòn. Đến chiều 24 tháng 2 năm 1971, các đơn vị Việt Nam Cộng Hòa còn trụ lại trên cứ điểm nhận lệnh di tản để chuẩn bị triệt thoái. Pháo 155 và 175 ly của quân đội Hoa Kỳ từ bên kia biên giới Lào, Việt Nam lập tức khai hỏa dữ dội, tập trung vào các vị trí phòng không của quân giải phóng nhằm mở hành lang an toàn cho không quân. Oanh tạc cơ ném bom dày đặc quanh Hotel 2, biến toàn bộ cao điểm thành biển lửa. Sau đó, trực thăng vận tải CH-47 được lệnh khẩn cấp hạ cánh bốc quân và pháo rút về Khe Xanh. Nhưng việc triệt thoái không hề suôn sẻ. Hỏa lực quân giải phóng vẫn khống chế chặt khu vực đổ bộ. Một bộ phận binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa không kịp rút lui, buộc phải cố thủ trên đồi. Kết cục không khó đoán, họ bị tiêu diệt hoặc bị bắt sống, trong đó có hơn 60 binh sĩ cùng 2 khẩu pháo 155 ly. Tính chung tại Hotel 2, phía Việt Nam Cộng Hòa tổn thất trên 400 binh sĩ, chưa kể số bị bắt. Phía quân giải phóng cũng chịu tổn thất lớn, các đợt xung phong trực diện dưới hỏa lực không quân và súng máy từ cao điểm khiến họ hy sinh ít nhất khoảng 500 cán bộ, chiến sĩ. Để phối hợp với Sư đoàn 308 và Sư đoàn 320 đang hoạt động mạnh ở phía Bắc đường 9, từ ngày 26 đến 28 tháng 2 năm 1971, các Sư đoàn 304, 324 và Sư đoàn 2 được lệnh chuyển từ thế chốt chặn sang phản công ở hướng Nam và Tây Nam đường 9. Chiến dịch lúc này không còn là những trận đánh đơn lẻ, mà trở thành một thế trận liên hoàn, siết dần toàn bộ cánh quân đối phương. Một nhân tố đặc biệt quan trọng trong giai đoạn này là đoàn 559, lực lượng bộ đội Trường Sơn. Thành lập ngày 19 tháng 5 năm 1959, đoàn 559 không chỉ mở tuyến vận tải chiến lược, mà còn trực tiếp chiến đấu, xây dựng căn cứ, kho tàng, bảo vệ tiếp tế và dẫn đường cho các đơn vị chủ lực. Nhờ thông thạo rừng núi, khe suối và các trục cơ động bí mật, lực lượng tại chỗ của đoàn 559 trở thành đôi mắt và bàn tay dẫn đường cho các mũi tiến công của quân giải phóng ở toàn bộ khu vực Nam và Tây Nam đường 9. Đoàn 559 không chỉ bảo đảm hậu cần mà còn trực tiếp phối hợp tác chiến. Nhờ mạng lưới cơ động sẵn có và hiểu rõ địa hình, lực lượng này hỗ trợ hiệu quả cho các sư đoàn 304, 324 và sư đoàn 2, liên tục đánh thiệt hại nặng các đơn vị bộ binh và thủy quân lục chiến của Việt Nam Cộng Hòa, khiến các cuộc càn quét bị chặn đứng. Trong thế trận ấy, ưu thế cơ động và hỏa lực của phía Việt Nam Cộng Hòa dần bị bào mòn, còn chiến trường ngày càng nghiêng về phía quân giải phóng. Mục tiêu tiếp theo nhanh chóng lộ diện, căn cứ 31, điểm cao 543, án ngữ đường 16, tuyến vận tải then chốt dẫn xuống Bản Đông. Chưa chiếm được vị trí này, mọi kế hoạch tiến công phía sau gần như bế tắc. Hiểu rõ tầm quan trọng đó, phía Việt Nam Cộng Hòa bố trí tại đây hơn 1.200 quân, nòng cốt là tiểu đoàn Dù 3, cùng sở chỉ huy lữ đoàn Dù 3 do Đại tá Nguyễn Văn Thọ trực tiếp chỉ huy, có pháo binh hạng nặng yểm trợ. Căn cứ 31 trở thành mỏ neo sống còn của cánh quân phía Bắc Bản Đông. Từ ngày 21 tháng 2 năm 1971, khoảng 2.000 quân trung đoàn 64, sư đoàn 320 quân giải phóng siết chặt vòng vây. Hỏa lực phòng không bố trí dày đặc khiến việc tiếp tế và tải thương bằng đường không gần như tê liệt, biến điểm cao 543 thành một ốc đảo bị cô lập. Trước nguy cơ căn cứ bị đánh chiếm, Trung tướng Dư Quốc Đống, tư lệnh sư đoàn Dù Việt Nam Cộng Hòa, buộc phải tung lực lượng giải nguy. Các đơn vị Dù phối hợp với thiết đoàn 17 từ Bản Đông tiến lên phía Bắc nhằm mở đường tiếp viện. Nhưng ngay khi hành quân, đội hình chi viện gặp biến cố, hai xe M113 đi đầu trúng mìn, kíp xe thương vong. Thiết đoàn buộc phải dừng lại, yêu cầu lính Dù đi trước dò mìn mở đường, còn thiết giáp chỉ có thể theo sau. Một quyết định khó hiểu, báo hiệu chuyến giải cứu này sẽ không hề dễ dàng.
yêu cầu đi bộ dò mìn khiến lực lượng chi viện dù thiết giáp không bao giờ tiếp cận được căn cứ 31. Trên cao điểm 543, binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa vừa chiến đấu vừa chờ đợi trong kiệt quệ, không hiểu vì sao viện binh mãi không xuất hiện. Về sau, nhiều người tham chiến tỏ ra bất mãn, cho rằng Bộ Tư lệnh đã thiếu những quyết định dứt khoát đúng thời điểm then chốt. Việc không xử lý hay thay thế Đại tá Nguyễn Trọng Luật, Lữ đoàn trưởng Lữ đoàn 1 Thiết Kỵ, trở thành một tranh cãi kéo dài trong nội bộ. Theo các tài liệu Hoa Kỳ giải mật sau chiến tranh, cả tướng Sutherland và Trung tướng Dư Quốc Đống đều từng phản ánh với Trung tướng Hoàng Xuân Lãm về vai trò của lực lượng thiết giáp trong sự chậm trễ của chiến dịch giải vây, đồng thời đề nghị điều chỉnh quyền chỉ huy. Tuy nhiên, những đề xuất này không được chấp thuận, một phần do mối quan hệ đồng binh chủng và cá nhân trong hàng ngũ chỉ huy. Ở phía đối diện, quân giải phóng không bỏ lỡ thời cơ. Trung đoàn 64 được tăng cường 5 xe tăng PT-76 của tiểu đoàn 198, chia làm 2 mũi, 3 xe đột kích, 2 xe dự bị, sẵn sàng tung vào thời điểm quyết định. Từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 2 năm 1971, Trung đoàn 64 áp dụng chiến thuật vây lấn, lần lượt tiêu diệt các trận địa vòng ngoài và cắt đứt hoàn toàn đường bộ từ Bản Đông lên căn cứ 31. Tuy vòng vây ngày càng siết chặt, nhưng mũi chủ công là tiểu đoàn 8 vẫn chưa thể đột phá trung tâm cứ điểm, thậm chí chịu tổn thất đáng kể. Nguyên nhân nằm ở hướng tiến công ban đầu. Mũi chủ yếu đánh từ Tây Bắc, địa hình dốc, rừng rậm, xe tăng khó cơ động, buộc bộ binh phải xung phong trong điều kiện bất lợi. Trước thực tế đó, Trung đoàn 64 buộc phải điều chỉnh phương án, mở trinh sát bổ sung để tìm hướng đột phá mới. Sau nhiều ngày bế tắc, trinh sát quân giải phóng phát hiện hướng Đông Nam cao điểm 31 có độ dốc thoải, phù hợp cho xe tăng cơ động. Quyết định đổi hướng chủ công được đưa ra. Công binh triển khai một phương án mở đường đặc biệt, chỉ cưa 2/3 thân cây trên trục tiến công. Cây không đổ ngay, tránh lộ ý đồ. Khi xung phong, xe tăng chỉ cần húc nhẹ là cây bật gốc, mở lối tức thì và tạo yếu tố bất ngờ tuyệt đối. 11 giờ 30 phút ngày 25 tháng 2 năm 1971, Trung đoàn 24 bộ binh phối hợp mũi xe tăng đột kích của đại đội 9 chính thức nổ súng tiến công cao điểm 31. 3 xe tăng PT-76 lao lên trước, húc đổ hàng loạt thân cây, mở đường xuyên rừng như một mũi dao thép. Động cơ gầm vang, pháo xe tăng liên tục khai hỏa, từng bước đánh bật các chốt phòng ngự ở mỏm 3 và mỏm 4. Tuy nhiên, đòn mở màn không hề dễ dàng. Bộ binh quân giải phóng vấp phải hệ thống mìn Claymore dày đặc, nhiều chiến sĩ thương vong khi vừa tiến công vừa rà phá mìn trong mưa đạn. Phía Việt Nam Cộng Hòa dù bị bất ngờ nhưng nhanh chóng tập trung pháo binh và vũ khí chống tăng phản kích dữ dội. Một cuộc đấu hỏa lực trực diện, căng thẳng đến nghẹt thở, bùng nổ ngay trong rừng. Xe tăng và bộ binh quân giải phóng lần lượt đánh bật nhiều điểm tựa kiên cố, khiến tuyến phòng thủ cao điểm rung chuyển. Nhưng tổn thất cũng rất lớn. Xe tăng 546 và 563 bị bắn hỏng nặng, kíp xe thương vong. Chiếc 555 trúng rocket làm hỏng hệ thống làm mắt, buộc phải giảm nhịp tiến công. Trước nguy cơ đà tiến công chững lại, chỉ huy quyết định tung 2 xe tăng dự bị vào trận. Các xe nhanh chóng chiếm lĩnh mỏm 4, từ đây bắn thẳng vào trung tâm căn cứ, tạo hỏa lực yểm trợ trực tiếp cho bộ binh đang xung phong phía trước. Đúng lúc ấy, lái xe Đặng Văn Đoàn của chiếc PT-76 số hiệu 555 khắc phục xong sự cố kỹ thuật ngay giữa chiến trường. Chiếc xe lập tức trở lại đội hình, vừa bắn vừa tiến, thọc sâu lên điểm cao 543. Tại khu trung tâm, pháo thủ Nguyễn Thoảng bắn chính xác từng phát, nhanh chóng tiêu diệt các ổ đề kháng còn sót lại. Khi không gian chiến đấu bị thu hẹp, xe tăng chuyển sang dùng xích và trọng lượng để càn phá công sự, nghiền nát hầm hào phòng thủ. Khi đạn pháo và đạn súng máy đã cạn, chiếc 555 vẫn không dừng lại. Với tinh thần rất thực địa, còn xăng là còn tiến, lái xe tiếp tục đạp ga lao lên. Kíp xe rút AK và lựu đạn, chuyển từ chiến đấu bằng thép sang chiến đấu bằng người, phối hợp bộ binh tràn thẳng vào trung tâm cứ điểm. Ở phía phòng thủ, Đại úy Lê Thành Bôn, đại đội trưởng đại đội dù 33, trực tiếp chỉ huy một tổ xung kích nhằm tiêu diệt các trận địa cối 82mm của quân giải phóng. Nhưng trong lúc điều quân dưới làn đạn dày đặc, ông trúng đạn và tử trận tại chỗ. Trận đánh tiếp tục giằng co đến khoảng 14 giờ chiều. Trong điều kiện mây thấp và gió mạnh, 2 trực thăng chi viện lần lượt bị bắn cháy ngay trên bầu trời cao điểm. Từ thời điểm này, khả năng tiếp tế và tải thương bằng đường không của Việt Nam Cộng Hòa gần như tê liệt hoàn toàn. Các mũi xe tăng và bộ binh quân giải phóng áp sát sườn đồi, từng bước bóc tách và làm sụp đổ hệ thống phòng ngự còn lại. Các binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa liên tục dùng M72 lo để chặn xe tăng PT-76. Nhưng trong cự ly gần, địa hình rối và tâm lý bị áp đảo, loại vũ khí này tỏ ra kém hiệu quả. Lực lượng lính dù vừa chống đỡ vừa cạn dần sinh lực, chiến đấu trong trạng thái gần như tuyệt vọng. Khi các tuyến phòng thủ vòng ngoài lần lượt bị xé nhỏ, quân giải phóng thọc sâu vào trung tâm, tiến thẳng về khu hầm chỉ huy.
Những trận giáp lá cà nổ ra liên tiếp, lưỡi lê, lựu đạn và súng bộ binh va chạm ở cự ly chỉ vài mét. Trên cao điểm 543 lúc này không còn ranh giới phòng ngự, tiến công, chỉ còn những nhóm nhỏ bám trụ giữa khói lửa. Sau nhiều giờ quần thảo, xe tăng PT-76 số hiệu 555 phát hiện vị trí hầm chỉ huy. Trưởng xe Nguyễn Văn Duyên lập tức ra lệnh cho lái xe Đặng Văn Đoàn bẻ lái gấp, cho xe lao thẳng lên nắp hầm, dùng xích sắt cản phá công sự. Tiếng động cơ gầm rú ngay trên đầu tạo ra sức ép tâm lý quyết định. Nhận tín hiệu từ kíp xe tăng, bộ binh quân giải phóng nhanh chóng khép chặt vòng vây. Loa gọi hàng được triển khai. Trước tình thế không còn khả năng kháng cự, lực lượng phòng thủ buộc phải hạ vũ khí đầu hàng. Kết quả, 47 tù binh bị bắt sống, trong đó có Đại tá Nguyễn Văn Thọ, Lữ đoàn trưởng Lữ đoàn dù số 3, cùng toàn bộ ban tham mưu căn cứ. Bằng một trận đánh hiệp đồng bộ binh, xe tăng, hỏa lực, Trung đoàn 64 quân giải phóng hoàn toàn làm chủ căn cứ 31, đánh bại đơn vị tinh nhuệ bậc nhất của Lữ đoàn dù số 3 tại khu vực này. Tổng cộng, phía Việt Nam Cộng Hòa mất hơn 600 binh sĩ, hơn 100 người bị bắt, số còn lại tan rã, rút chạy hoặc mất tích về các hậu cứ phía sau. Toàn bộ các khẩu đội pháo tại căn cứ 31 bị phá hủy hoặc rơi vào tay quân giải phóng, khiến hệ thống hỏa lực yểm trợ của Việt Nam Cộng Hòa ở hướng Bắc đường 9 gần như sụp đổ. Phía quân giải phóng mất 2 xe tăng PT-76 bị phá hủy, một chiếc bị hư hại nhẹ là xe số hiệu 555. Con số thương vong không được công bố, nhưng theo ước tính từ phía Liên quân Mỹ, Việt Nam Cộng Hòa, hơn 700 binh sĩ quân giải phóng bị loại khỏi vòng chiến, trong đó khoảng 250 người hy sinh. Đó là cái giá lớn, nhưng đổi lại chiếm được một cứ điểm then chốt và bắt sống toàn bộ bộ chỉ huy đối phương. Chiếc PT-76 số hiệu 555 từng tham chiến tại Làng Vây và cao điểm 31, được bộ đội đặt biệt danh Mãnh Hổ đường số 9, cái tên phản ánh đúng vai trò hỏa lực và tác động tâm lý mà nó tạo ra trong những thời khắc quyết định. Những binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa sống sót bày tỏ bất mãn sâu sắc. Nhiều ý kiến cho rằng phía Mỹ, dù biết rõ quân giải phóng có xe tăng tham chiến, nhưng không trang bị đầy đủ mìn chống tăng và phương tiện đối phó cho lực lượng phòng thủ. Các tướng lĩnh Mỹ ghi nhận phản ánh này, song khi đó, mọi điều chỉnh đều đã quá muộn. Sau khi căn cứ 31 thất thủ, ánh mắt của cả hai phía lập tức đổ dồn về căn cứ hỏa lực 30. Tại đây, Việt Nam Cộng Hòa bố trí Lữ đoàn dù số 1, quân số khoảng 3.000 người, làm lá chắn bảo vệ sườn phía sau Bản Đông và ngăn nguy cơ bị đánh thốc từ hướng Bắc xuống. Về phía quân giải phóng, mục tiêu được xác định rất rõ, muốn cô lập hoàn toàn Bản Đông, phải nhổ nốt căn cứ 30. Hai trung đoàn thuộc sư đoàn 308, với khoảng 4.000 bộ đội, được giao nhiệm vụ tiến công. Tuy nhiên, một trở ngại lớn nhanh chóng lộ diện, địa hình căn cứ 30 có độ dốc rất lớn, không cho phép xe tăng cơ động trực tiếp, buộc quân giải phóng phải tính toán một cách đánh khác, hiểm hơn và tốn máu hơn. Địa hình dốc buộc quân giải phóng phải chọn cách vây ép, tiến công chủ yếu bằng bộ binh, khiến cường độ giao tranh cực kỳ căng thẳng và tiêu hao sinh lực lớn. Dù không thể trực tiếp leo lên cao điểm, lực lượng thiết giáp quân giải phóng vẫn giữ vai trò then chốt ở các vòng ngoài, liên tục đánh chặn các mũi phản kích và chi viện của đối phương. Trong bối cảnh ấy, một số tướng lĩnh Việt Nam Cộng Hòa với tư duy được ăn cả, ngã về không, thúc ép phải bằng mọi giá giải vây cho căn cứ 30, coi đây là điểm tựa cuối cùng để giữ thế trận quanh Bản Đông. Thiết đoàn 17 nhanh chóng được tung vào trận. Đây là lực lượng cơ giới mạnh, với khoảng 95 xe tăng và xe thiết giáp, nòng cốt là xe tăng hạng nhẹ M41, được kỳ vọng tạo ra cú đột phá quyết định chặn đứng đà tiến công của quân giải phóng. Một số tài liệu phía Mỹ cho rằng quân giải phóng đã điều động hơn 40 xe tăng, gồm T-54, PT-76 và cả T-34-85, biến khu vực Bắc đường 9 thành một trong những điểm đối đầu thiết giáp lớn nhất của toàn chiến dịch. Xét trong toàn bộ chiến tranh Việt Nam, đây là một trong những cuộc đọ sức tăng, thiết giáp quy mô lớn đầu tiên giữa quân giải phóng và quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Đặc biệt, trận đánh này còn đánh dấu sự xuất hiện chính thức của xe tăng T-54 trên chiến trường Việt Nam trong một tình huống mang tính quyết định. Về tốc độ, M41 có lợi thế trên lý thuyết với vận tốc tối đa khoảng 72 km/h, nhanh hơn T-54 vốn chỉ đạt khoảng 55 km/h. Nhưng về hỏa lực, cán cân nhanh chóng nghiêng về phía quân giải phóng. T-54 được trang bị pháo 100mm, mạnh hơn rõ rệt so với pháo 76mm của M41, cùng hệ thống súng máy 7,62mm và đại liên 12,7mm, đủ sức vừa khống chế bộ binh, vừa đối phó các mục tiêu tầm thấp trong cận chiến. So với hệ thống vũ khí trên T-54, các súng máy của M41 tỏ ra lép vế, đặc biệt khi phải đối đầu trực diện. Lợi thế quyết định của T-54 nằm ở giáp bảo vệ. Giáp trước dày khoảng 100mm,
lại được bố trí nghiêng, tạo khả năng bảo vệ vượt trội so với mọi loại hỏa lực xe tăng mà Việt Nam Cộng Hòa có trong tay lúc đó. Thực tế chiến trường cho thấy, pháo 76mm của M41 gần như không có khả năng xuyên giáp T-54 nếu không áp sát ở cự ly cực gần. Ngược lại, với lớp giáp chỉ khoảng 38mm, M41 hầu như không có cơ hội sống sót nếu trúng đạn 100mm của T-54. Không chỉ vũ khí, trình độ kíp lái cũng là yếu tố then chốt. Do số lượng xe tăng hạn chế, các kíp xe quân giải phóng được huấn luyện kỹ, khai thác tối đa địa hình và phối hợp chặt chẽ với bộ binh. Ít xe, nhưng mỗi chiếc đều được sử dụng như một quân bài quyết định. Chính điều đó khiến T-54 trở thành đối thủ cực kỳ nguy hiểm, dù không áp đảo về số lượng. Cùng thời điểm, lực lượng tăng, thiết giáp Việt Nam Cộng Hòa từ hướng Tây Nam tổ chức đội hình tiến lên giải vây căn cứ 30. Tuy nhiên, họ không hề biết rằng các mũi xe tăng quân giải phóng đã bố trí sẵn thế phục kích phía trước. Khi hai bên lọt vào tầm quan sát và hỏa lực của nhau, những trận kịch chiến xe tăng dữ dội lập tức bùng nổ, biến rừng núi phía Bắc Đường 9 thành một trong số hiếm hoi chiến trường đấu tăng thực sự của cuộc chiến. Trong tác chiến tăng, thiết giáp, trực thăng vũ trang luôn là mối đe dọa đặc biệt nguy hiểm. Chỉ cần vài chiếc, với lợi thế quan sát từ trên cao và hỏa lực chính xác, cũng đủ làm tê liệt cả một đội hình xe tăng dưới mặt đất. Trong các trận đánh quanh căn cứ 30, sự hiệp đồng hiệu quả của lực lượng phòng không quân giải phóng đã khiến hoạt động yểm trợ đường không của Mỹ gặp nhiều trở ngại. Không phận trở nên nguy hiểm, buộc trực thăng phải hoạt động dè dặt, và chính khoảng trống đó đã tạo điều kiện để xe tăng T-54 dưới mặt đất phát huy tối đa sức mạnh. Sau khi cứ điểm 31 thất thủ ngày 25 tháng 2, khu vực Tây Nam căn cứ 30 liên tục diễn ra các cuộc đối đầu xe tăng căng thẳng kéo dài suốt 5 ngày, từ ngày 25 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3. Đây không còn là những pha chạm trán lẻ tẻ, mà là chuỗi trận đánh liên hoàn, nơi mỗi bên đều cố giành ưu thế bằng hỏa lực và thế trận. Địa hình rừng núi bị cày xới dữ dội, cây cối đổ rạp, đất đá tung lên trong làn đạn pháo dày đặc. Sau các cuộc giao chiến, phía Việt Nam Cộng Hòa công bố mất khoảng 30 phương tiện, gồm 5 xe tăng M41 và 25 xe thiết giáp, với hơn 250 binh sĩ tử trận. Nhiều người tử trận ngay trong xe trước khi kịp triển khai đội hình. Nỗ lực tiếp viện cho căn cứ 30 vì thế không đạt mục tiêu. Ở chiều ngược lại, báo cáo của Việt Nam Cộng Hòa cho rằng quân giải phóng mất 23 xe tăng, gồm 17 PT-76 và 6 T-54. Tuy nhiên, con số này bị nhiều sĩ quan Mỹ nghi ngờ, cho rằng đã bị phóng đại. Tướng Sutherland cũng nhận định khả năng bắn cháy số lượng lớn T-54 trong thời gian ngắn là khó xảy ra. Theo tài liệu phía quân giải phóng, họ chỉ xác nhận tổn thất 5 xe tăng, gồm 4 PT-76 và 1 T-54. Ngược lại, phía Hà Nội cho rằng thiệt hại thiết giáp của Việt Nam Cộng Hòa lớn hơn nhiều so với con số công bố, có thể vượt quá 40 xe. Nguyên nhân chủ yếu được cho là do đội hình cơ giới dàn quá dày theo hàng dọc, dễ lọt vào hỏa lực bắn chéo, trong khi chỉ cần trúng một phát pháo 100mm của T-54, phương tiện bị bắn gần như không còn khả năng tiếp tục chiến đấu. Các đánh giá quân sự sau này ước tính tỷ lệ tổn thất của Quân đội Nhân dân Việt Nam khoảng 15%, trong khi phía Việt Nam Cộng Hòa có thể lên tới gần 39%, một chênh lệch cho thấy mức độ khốc liệt và bất lợi của các trận đánh quanh căn cứ 30. Khi cuộc hành quân giải vây từ phía Tây Nam bị đánh bật, lực lượng Việt Nam Cộng Hòa không thể tiếp cận được khu vực căn cứ 30. Cứ điểm này vì thế rơi vào tình trạng bị cô lập hoàn toàn. Vòng vây ngày càng siết chặt, nhưng việc đánh chiếm không hề dễ dàng. Trong suốt nhiều ngày từ ngày 25 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3 năm 1971, dù quân giải phóng tổ chức các đợt tiến công quyết liệt, tuyến phòng thủ vẫn chưa bị chọc thủng. Các đơn vị phòng ngự chiến đấu với tinh thần cao, họ hiểu rõ rằng phía sau không còn tuyến rút lui an toàn. Bước ngoặt của trận đánh không đến từ bộ binh hay xe tăng, mà từ pháo binh. Pháo binh quân giải phóng không chỉ tăng cường cường độ bắn, mà còn nâng cao rõ rệt độ chính xác. Những loạt pháo điều chỉnh liên tục đã bào mòn dần các cao điểm phòng thủ, cả về công sự lẫn tinh thần chiến đấu. Chiều ngày 2 tháng 3 năm 1971, một viên đạn pháo rơi trúng hầm đạn của một pháo đội 105mm phía Việt Nam Cộng Hòa. Vụ nổ xảy ra tức thì, gây phản ứng dây chuyền dữ dội, hàng nghìn viên đạn phát nổ liên tiếp, rung chuyển toàn bộ ngọn đồi. Lửa và khói bao trùm các công sự lân cận, khiến mọi nỗ lực khống chế trở nên bất khả thi. Sáng ngày 3 tháng 3 năm 1971, sau nhiều giờ pháo kích dồn dập, các trận địa pháo 105mm và 155mm trên cao điểm 30 gần như bị xóa sổ. Ít nhất 6 khẩu trọng pháo bị phá hủy hoàn toàn, số còn lại không còn khả năng chiến đấu. Đến khoảng 9 giờ sáng,
Trước thực tế rằng việc tiếp tục giữ cao điểm không còn giá trị quân sự và chỉ làm tăng thêm thương vong, phía Việt Nam Cộng Hòa buộc phải rút lui. Cuộc rút quân diễn ra trong điều kiện hết sức khó khăn, khi lực lượng phòng thủ đã chịu tổn thất hơn một nửa quân số. Tại thời điểm cao nhất, căn cứ 30 có hơn 1.500 binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa. Riêng vụ nổ kho đạn và các đám cháy lan rộng sau đó đã khiến hàng trăm người thiệt mạng. Tuy nhiên, để chiếm được cao điểm này, quân giải phóng cũng phải trả giá rất đắt. Dưới mìn, bom pháo, hỏa lực trực thăng và súng máy từ trên cao, thương vong của họ ước tính gần 1.000 cán bộ, chiến sĩ. Sau khi trận đánh kết thúc, phía Mỹ âm thầm điều động 6 máy bay ném bom chiến lược B-52 oanh tạc dữ dội khu vực ngọn đồi và các vùng chân đồi xung quanh. Các đợt ném bom này khiến hai trung đoàn thuộc sư đoàn 308 tiếp tục chịu thêm tổn thất. Trước tình hình đó, quân giải phóng nhanh chóng cơ động lực lượng, phân tán đội hình, đồng thời chuyển trọng tâm sang giai đoạn tiếp theo, siết chặt vòng vây Bản Đông. Trong suốt các trận đánh, quân giải phóng thể hiện lối tác chiến linh hoạt và quyết tâm rất cao. Những đợt xung phong dồn dập, liên tục thay đổi hướng tiến công khiến nhiều đơn vị đối phương rơi vào trạng thái căng thẳng kéo dài. Trước sức ép đó, trong nội bộ chỉ huy quân lực Việt Nam Cộng Hòa từng xuất hiện các suy đoán cho rằng đối phương liều lĩnh xông lên do sử dụng thuốc kích thích. Tuy nhiên, những nhận định này không có bằng chứng, mà chủ yếu phản ánh sự bối rối của bộ chỉ huy trước một đối thủ có ý chí chiến đấu và khả năng chịu đựng rất cao. Việc đánh giá sai động cơ và tinh thần chiến đấu của đối phương đã khiến nhiều quyết định chiến thuật của quân lực Việt Nam Cộng Hòa thiếu hiệu quả. Khi không hiểu rõ điều gì thúc đẩy người lính bên kia chiến tuyến, các phương án đối phó dễ rơi vào chủ quan hoặc phản ứng chậm, góp phần dẫn tới những thất bại liên tiếp trên chiến trường. Những thắng lợi liên tiếp của quân giải phóng đã phá vỡ hoàn toàn cánh cung phòng thủ phía Bắc đường 9. Khi kết hợp với các kết quả ở hướng Nam, thế trận nhanh chóng nghiêng hẳn về một phía, tạo điều kiện để quân giải phóng triển khai lực lượng, chuẩn bị cho giai đoạn tổng tiến công tiếp theo, đồng thời hình thành thế bao vây đội hình trung tâm của quân lực Việt Nam Cộng Hòa trên trục Lao Bảo, Bản Đông. Tuy vậy, chiến sự vẫn chưa kết thúc. Phía Việt Nam Cộng Hòa lúc này vẫn còn trong tay các đơn vị thủy quân lục chiến tinh nhuệ, giàu kinh nghiệm chiến đấu, đang chốt giữ ở tuyến sau. Tiêu biểu có tiểu đoàn 2 Châu Điên, tiểu đoàn 4 Kình Ngư và tiểu đoàn 7 Hùm Xám. Sự hiện diện của những đơn vị này cho thấy các trận đánh tiếp theo sẽ không hề dễ dàng. Chiến dịch sẽ tiếp diễn ra sao? Những đơn vị tinh nhuệ này sẽ đóng vai trò gì trong các trận đánh kế tiếp? Mời các bạn đón xem trong tập tiếp theo. Nếu thấy video hữu ích, hãy nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ nhóm. Các video liên quan đang hiển thị trên màn hình. Mời bạn nhấp vào để tiếp tục theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!